Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, sau nhiều ngày xa nhà, Sakina cuối cùng cũng hoàn thành chuyến hành hương và trở về từ Karbala. Hành trình ấy đã đưa cô đi qua những cung đường rất dài, những đêm chỉ ngủ được vài giờ và những ngày liên tục bước đi giữa dòng người đông đúc. Nhưng sau tất cả, điều cô khao khát nhất là được nhìn thấy Hakan. Biết Sakina trên đường trở về, Ali cùng mọi người đưa Hakan ra đón mẹ. Vừa gặp con, Sakina không thể kìm nén cảm xúc. Cô bước thật nhanh đến, cúi xuống rồi ôm chặt Hakan vào lòng. Khoảnh khắc ấy, mọi mệt mỏi của chuyến đi dường như đều biến mất. Sakina ôm con thật lâu, như muốn bù lại toàn bộ những ngày hai mẹ con phải xa nhau. Bà Hilda đứng bên cạnh cũng vô cùng xúc động. Suốt thời gian Sakina vắng nhà, bà đã thay cô chăm sóc Hakan, dọn dẹp căn nhà, tưới khu vườn và bảo vệ đồ đạc trước những người muốn đến gây rắc rối. Giờ đây, khi nhìn thấy Sakina bình an trở về, bà mới có thể phần nào trút bỏ được nỗi lo vẫn đè nặng trong lòng. Ali nói, Hakan đã bị ốm 2 lần. Chúng tôi phải đưa thằng bé đi khám bác sĩ. Nghe vậy, ánh mắt Sakina lập tức hiện lên vẻ lo lắng. Trong những ngày ở Karbala, dù rất hạnh phúc, cô vẫn luôn nhớ đến các con. Cô không biết Hakan có ăn uống đầy đủ không, có khóc vì nhớ mẹ hay không. Cô lại ôm Hakan chặt hơn. Có lẽ lúc ấy, Sakina vừa biết ơn Ali và bà Hilda vì đã chăm sóc con. Sau cuộc gặp đầy xúc động, Ali đưa mọi người trở về nhà Sakina. Chiếc xe vừa dừng lại trước cổng, Sakina đã nhìn thấy khu vườn quen thuộc. Nhưng sau nhiều ngày vắng mặt, mọi thứ trước mắt cô dường như đã thay đổi. Vừa bước vào, Sakina ngạc nhiên nói, khu vườn đã thay đổi nhiều quá. Những cây ớt đã lớn hơn. Hoa hướng dương đã nở. Các loại rau trong vườn cũng xanh tốt hơn trước. Tất cả là nhờ bà Hilda cùng những người hàng xóm đã thay cô tưới nước, nhổ cỏ và chăm sóc mỗi ngày. Nhìn Hakan vẫn đang ở bên mình, Sakina chợt nói, đáng lẽ tôi nên đưa Hakan đến Karbala. Ở đó cũng có rất nhiều em bé. Có lẽ khi nhìn thấy những gia đình đưa con nhỏ đi hành hương, Sakina đã nhiều lần nghĩ đến Hakan. Cô từng mong con trai cũng có thể được nhìn thấy những cảnh tượng thiêng liêng ấy. Ali hỏi, thời tiết ở đó có ấm không? Sakina lắc đầu, không. Sau đó, cô kể lại lịch trình của mình. Ban đêm, chúng tôi không đi lại quá nhiều. Chúng tôi thường bắt đầu đi từ 5 giờ sáng và tiếp tục đến tận 12 giờ đêm. Mỗi ngày, họ đều phải bước qua những quãng đường dài. Có thời điểm Sakina cùng những người đồng hành đã đi gần như suốt đêm. Quãng đường từ nơi cô sống đến Karbala dài khoảng 1.450 km. Không chỉ là khoảng cách giữa hai quốc gia, đó còn là hành trình thử thách lòng kiên nhẫn, sức khỏe và đức tin của mỗi người. Sakina kể, người đồng hành đã mua quà lưu niệm cho tôi. Sau đó, cô bắt đầu lấy quà lưu niệm ra. Sakina đưa một tấm vải cho bà Hilda. Tấm vải này là dành cho bà. Rồi cô chỉ vào những món đồ khác. Những thứ này là quà dành cho nhiếp ảnh gia. Bà Hilda xúc động nhận món quà. Cảm ơn đã mua quà lưu niệm cho tôi. Giá trị của tấm vải có thể không quá lớn. Nhưng đối với bà Hilda, điều quan trọng nhất là Sakina đã nhớ đến mình trong suốt hành trình. Sau đó, cô nhìn Hakan đang được mọi người vây quanh rồi mỉm cười. Hakan được mọi người chiều chuộng quá rồi. Bà Hilda hỏi, Hakan và bố của thằng bé đã ở đây mấy ngày rồi. Căn nhà của Sakina trong thời gian qua đã trở thành nơi trú tạm cho nhiều người. Ali cùng Parisa mất căn nhà cũ và phải đưa một phần đồ đạc đến đây. Sakina chân thành nói, cảm ơn mọi người rất nhiều. Cô tiếp tục, cảm ơn mọi người đã trông nom căn nhà và chăm sóc đàn gà giúp tôi. Sakina biết nếu không có bà Hilda, khu vườn có thể đã khô héo. Đàn gà có thể thiếu thức ăn. Căn nhà cũng có thể bị người khác tự ý xâm phạm trong lúc cô ở cách xa quê hương hàng trăm km. Sakina hỏi Ali, nơi ở mới của mọi người có tốt không? Ali đáp, tốt lắm. Dù mảnh đất mới vẫn còn rất nhiều việc phải làm, ít nhất gia đình Ali đã có một nơi để bắt đầu lại. Ali nói, chúng tôi phải đi rồi. Vẫn còn rất nhiều việc cần làm. Sakina hiểu hoàn cảnh của Ali nên không giữ mọi người ở lại. Cô nói, được, cảm ơn mọi người. Sau đó, Sakina chúc mọi người lên đường bình an. Cô còn vui vẻ nói, tôi hứa sẽ mời mọi người ăn thịt cừu. Có lẽ đó là cách Sakina muốn cảm ơn những người đã giúp mình chăm sóc Hakan và căn nhà trong suốt chuyến đi.
Một lúc sau, Ali cùng mọi người rời khỏi nhà để tiếp tục công việc tại mảnh đất mới. Căn nhà dần trở nên yên tĩnh. Nhiếp ảnh gia quay sang hỏi Sakina, chuyến đi có vui không? Sakina mỉm cười, vui lắm, cảm ơn mọi người. Nhưng nụ cười ấy vẫn có một chút tiếc nuối. Cô nói tiếp, tôi vẫn muốn được ở lại Karbala. Sakina đã trở về nhà, đã được ôm Hakan trong vòng tay, nhưng một phần tâm hồn của cô dường như vẫn còn ở lại trên những con đường dẫn đến Karbala. Cô vẫn nhớ dòng người hành hương, nhớ những bữa ăn được người dân Iraq chuẩn bị miễn phí, nhớ sự nồng hậu của những con người hoàn toàn xa lạ, và nhớ cảm giác được tiến về thánh địa giữa hàng triệu tín đồ có cùng đức tin. Sau cuộc trò chuyện, Sakina bế Hakan bước ra khu vườn. Cô muốn tự mình nhìn lại những gì đã thay đổi trong thời gian vắng nhà. Sakina vừa đi vừa nói, trong thời gian tôi đi xa, cây cối trong vườn đã lớn lên rất nhiều. Cô nhìn những bông hoa đang nở rồi vui vẻ nói, những bông hướng dương đẹp quá. Giữa các khóm hoa, những chú ong nhỏ đang bay lượn, tìm mật và đậu lên từng cánh hoa vàng. Sakina nói, những chú ong đang bay giữa các khóm hoa. Khu vườn vẫn còn nguyên sức sống. Đối với Sakina, đó là điều khiến cô cảm thấy biết ơn. Cô đã từng lo cây cối sẽ chết vì thiếu nước hoặc bị đàn cừu phá hỏng. Nhưng bà Hilda và hàng xóm đã chăm sóc nơi đây rất cẩn thận. Mỗi gốc cây còn sống đều giống như một lời chào mừng Sakina trở về. Sau khi đi một vòng quanh vườn, Sakina bế Hakan trở vào nhà. Cô nhìn con thật kỹ rồi dịu dàng hỏi, con cảm thấy thế nào, con yêu? Sakina nói, mẹ sẽ làm bánh phô mai cho con. Dù vừa trải qua một hành trình dài, vừa về đến nhà, việc đầu tiên cô nghĩ đến vẫn là chuẩn bị thức ăn cho Hakan. Cô nói, mẹ nhớ con nhiều lắm. Những ngày ở Karbala là những ngày hạnh phúc nhất trong cuộc đời Sakina. Nhưng cũng là những ngày cô phải chịu đựng nỗi nhớ con rất lớn. Giờ đây, khi Hakan đang ở trong vòng tay, cô mới thật sự cảm thấy mình đã trở về nhà. Sakina nói, Ali đã rời khỏi đây rồi. Cô hiểu từ nay Ali sẽ bận rộn với việc xây dựng nơi ở mới và khó có thể tiếp tục chăm sóc Hakan thường xuyên. Sakina trầm giọng, từ nay tôi không thể dễ dàng giao Hakan cho người khác chăm sóc nữa. Có lẽ những lần Hakan bị ốm trong lúc cô vắng mặt khiến Sakina càng trở nên lo lắng. Sakina nói, nhà của Ali cách chỗ tôi quá xa. Khi Ali chuyển đến mảnh đất mới trong thành phố, việc đi lại giữa hai nhà sẽ không còn thuận tiện như trước. Sakina nhìn Hakan rồi buồn bã nói, Hakan chỉ còn có tôi ở bên cạnh. Đó là câu nói chứa đựng cả tình yêu lẫn trách nhiệm. Sakina biết từ nay mình phải tự mình chăm sóc con nhiều hơn. Cô không thể luôn trông chờ vào sự giúp đỡ của Ali, nhất là khi anh cũng đang phải xây dựng lại cuộc sống từ đầu. Sau khi Hakan đã ổn định, Sakina lại làm việc. Đàn gà đang cần thêm thức ăn. Cô bắt đầu cắt cỏ khô rồi nói, tôi phải sang nhà hàng xóm xin một ít cỏ. Trong những ngày cô vắng mặt, hàng xóm đã giúp tưới cây và chăm sóc khu vườn. Để cảm ơn,
Sakina mang biếu họ một ít ớt vừa thu hoạch. Cô nói, tôi đã mang cho cô hàng xóm một ít ớt. Sau đó, cô dự định quay lại hái thêm. Lát nữa tôi sẽ hái thêm một ít nữa. Sakina mang cỏ khô về rồi đặt vào chuồng cho đàn gà ăn. Dù mới trở về, cô gần như không có thời gian nghỉ ngơi. Trong lúc Sakina làm việc, nhiếp ảnh gia hỏi, ai đã quay video cho cô trong chuyến đi? Sakina đáp, anh trai tôi. Nhờ có người thân đi cùng, cô mới có thể ghi lại những cảnh tượng trên đường đến Karbala để chia sẻ với khán giả. Nếu không có những thước phim ấy, nhiều người sẽ không thể tận mắt nhìn thấy dòng người đông đúc, những bữa ăn được chuẩn bị bên đường và sự hiếu khách của người dân Iraq. Một lúc sau, Sakina lại bước ra khu vườn. Trước khi đi, cô nhờ, hãy chăm sóc Hakan thật tốt. Tôi sẽ quay lại ngay. Nhưng Hakan không muốn rời mẹ. Sakina nói, thằng bé lúc nào cũng muốn ở bên cạnh tôi. Sau nhiều ngày xa cách, điều đó hoàn toàn dễ hiểu. Hakan có lẽ sợ mẹ sẽ lại rời đi. Chỉ cần Sakina bước ra khỏi tầm mắt, cậu bé đã muốn chạy theo. Sakina tiếp tục công việc. Tôi phải đi tìm một con gà trống. Có lẽ tôi sẽ xin từ nhà hàng xóm. Sakina biết ơn tất cả những sự giúp đỡ ấy. Cô nói, trong lúc tôi đi xa, mọi người đã giúp dọn dẹp căn nhà. Hàng xóm cũng giúp tôi chăm sóc khu vườn. Sakina đi qua khu vực trồng những cây dùng làm chổi. Cô kể, một số khán giả từng bảo tôi nên nhổ những cây này đi. Có lẽ nhiều người cho rằng chúng chiếm quá nhiều diện tích hoặc không mang lại giá trị bằng các loại rau khác. Nhưng Sakina lại rất yêu chúng. Cô chỉ vào khu vườn rồi nói, mọi người nhìn xem, bây giờ khu vườn đẹp biết bao. Dù vậy, một số cây đã bị đàn cừu làm hỏng. Sakina buồn bã nói, đàn cừu đã phá những cây này. Sau đó, cô kiểm tra các luống rau khác. Nhìn những quả dưa chuột, Sakina giải thích, những quả này có thể dùng để làm dưa muối. Cô còn chỉ vào cây cà tím. Cây cà tím có thể cho quả suốt 4 tháng. Sau khi kiểm tra, Sakina bắt đầu hái những quả dưa chuột đã đủ lớn. Cô lựa từng quả, tránh để chúng già hoặc bị hỏng trên cây. Hoàn thành công việc ngoài vườn, Sakina bế Hakan trở vào nhà. Cậu bé lại tiếp tục cầm đồ vật đưa lên miệng. Sakina vừa cười vừa nói, Hakan rất thích cắn mọi thứ. Sau đó, khi ngồi xuống nghỉ ngơi, Sakina lại bắt đầu nhớ đến Karbala. Giọng cô chậm lại. Chuyến hành hương đến Karbala là trải nghiệm đẹp nhất trong cuộc đời tôi. Những hình ảnh trong chuyến đi vẫn còn hiện lên rất rõ trong tâm trí cô. Dòng người đi bộ xuyên đêm, những lá cờ, những lời cầu nguyện, những người dân Iraq đứng bên đường phát nước và thức ăn cho khách hành hương. Sakina xúc động nói, tôi chỉ muốn bật khóc. Cô tiếp tục, mỗi khi nhớ lại hành trình đến Karbala, tôi lại muốn khóc. Đó không hẳn là những giọt nước mắt buồn. Trong đó có sự hạnh phúc, lòng biết ơn và nỗi tiếc nuối vì chuyến đi đã kết thúc. Trước khi lên đường, đã có người nói rằng Sakina sẽ không thể đến được Karbala. Những khó khăn về giấy tờ và hộ chiếu từng khiến hành trình tưởng như phải hủy bỏ. Sakina kể, có người từng nói chúng tôi sẽ không thể đi Karbala. Nhưng cô không từ bỏ. Sau khi liên tục thúc đẩy các thủ tục, cuối cùng mọi vấn đề cũng được giải quyết. Sakina nói, chúng tôi đã cố gắng làm nhanh các thủ tục và cuối cùng vẫn đi được. Cô khẳng định, không có vấn đề nghiêm trọng nào có thể ngăn cản tôi lên đường. Sakina cũng cho biết rất nhiều người hành hương khác phải liên tục thúc giục việc làm hộ chiếu. Nhưng theo trải nghiệm của cô, nếu chuẩn bị giấy tờ và cố gắng giải quyết từng bước, việc đi hành hương không quá khó như nhiều người nghĩ. Sakina nói, thật ra, việc đi hành hương không khó khăn đến thế. Tuy nhiên, ngay trong ngày đầu tiên, đoàn của cô đã bị giữ lại vì một vấn đề về thủ tục. Cô kể, trong ngày đầu tiên, chúng tôi đã bị giữ lại. May mắn thay, Ria đã giúp thúc đẩy quá trình xử lý giấy tờ. Sakina nói, sau khi Ria giúp đẩy nhanh thủ tục, vấn đề đã được giải quyết. Nếu không có sự giúp đỡ ấy, có thể chuyến đi đã bị trì hoãn lâu hơn hoặc không thể tiếp tục đúng kế hoạch. Trong thời gian ở Iraq, một khán giả của kênh đã mời Sakina đến nhà chơi. Sakina kể, một khán giả người Iraq đã mời tôi đến nhà. Đó chỉ là một trong nhiều lời mời mà cô nhận được.
Người dân Iraq không chỉ hỗ trợ người hành hương trên đường mà còn sẵn sàng mời những người hoàn toàn xa lạ về nhà nghỉ ngơi và dùng bữa. Sakina rất muốn đến thăm, nhưng cô không thể ở lại lâu hơn. Cô phải trở về sớm vì Hakan và những đứa trẻ đang chờ. Sakina nói, tôi không thể đến vì phải trở về sớm hơn dự định. Dù vậy, sự nồng hậu của người dân Iraq đã để lại trong lòng cô một ấn tượng rất sâu sắc. Sakina chân thành nói, người dân Iraq thật sự rất đáng yêu, nồng hậu và hiếu khách. Chuyến đi đã kết thúc. Sakina đã trở lại căn nhà nhỏ, trở lại khu vườn và đàn gà. Cô lại bắt đầu với những công việc quen thuộc. Mọi thứ dường như đã quay trở lại như trước. Nhưng bản thân Sakina có lẽ đã không còn hoàn toàn giống người phụ nữ trước khi lên đường. Cô đã đi qua một hành trình dài 1.450 km. Đã bước giữa hàng triệu người hành hương. Karbala đã mang đến cho Sakina niềm hạnh phúc lớn nhất trong cuộc đời. Nhưng Hakan lại là lý do khiến cô không thể ở lại nơi ấy lâu hơn. Một bên là vùng đất thiêng liêng mà cô không nỡ rời xa. Một bên là đứa con nhỏ đang cần mẹ. Cuối cùng, Sakina vẫn lựa chọn trở về. Bởi đối với một người mẹ, dù đã đi qua bao nhiêu vùng đất đẹp đẽ, nơi có con chờ đợi mới chính là nơi cô phải quay lại. Sakina đã rời Karbala, nhưng những ký ức ở đó sẽ còn theo cô rất lâu. Có lẽ cô sẽ lại rơi nước mắt. Không phải vì hối tiếc, mà bởi chuyến đi ấy đã trở thành một phần đẹp nhất trong cuộc đời cô. Và sâu trong lòng, Sakina chắc chắn vẫn đang giữ một lời hẹn. Một ngày nào đó, cô sẽ trở lại Karbala. Có thể năm sau. Có thể khi Hakan đã lớn hơn. Và biết đâu trong hành trình tiếp theo, cô sẽ có thể nắm tay con trai, cùng con bước trên con đường mà lần này cô đã phải đi một mình. Nhưng trước khi ngày ấy đến, Sakina vẫn còn một cuộc sống cần tiếp tục. Karbala đã cho Sakina niềm tin để bước tiếp. Còn Hakan chính là lý do để cô trở về.